Cái nọ Hello mọi người, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình. Mình đang sống và làm việc tại Đức. Nếu bạn tò mò cuộc sống ở Đức như thế nào thì cùng mình theo dõi video này nha. Mặc dù sinh nhật mình đã qua vài tuần rồi, nhưng các bạn mình vẫn quyết tâm tổ chức muộn. Vì lúc đó có đứa thì bận đi làm, có đứa thì đang chơi xa, và mình thì cũng đang ôn tập để thi pháp luật Đức. Vì vậy nên cả nhóm không thể quay quần đông đủ được, nên tụi mình thống nhất để chờ đến khi mọi người cùng rảnh, đặt lịch trước để có thể cùng nhau tổ chức sinh nhật cho mình. Oh, you did great. Wow. You did very well. Guys, look at my baby. What's the name? What's the name? Bro, I made this. Bro, I made this, bro. Blindfolded by love, got me hidden I got that from one. you. Yeah, of course. Oh, sitting on my thoughts, emotions. I don't know what to do. Son, She's crying. you're doing. Oh. This is why Mickey was away earlier when we were taking the photo. Oh, and he was pooping. I was pooping. Ah. She didn't want to- in the drawer of the toilet so that every person could go and like write something and then And she's like, why are you not coming? You ruined everything. You ruined everything. Don't know what to do. Oh, you're a beautiful fan. thank you guys. What is this? What's this one? Thank you guys. Ngày làm việc của mình thường bắt đầu lúc 8 hoặc 9 giờ sáng và kết thúc trước 6 giờ tối. Thực ra ở đây người ta rất coi trọng work-life balance. Giờ làm thì tập trung hết sức, còn sau 6 giờ chiều là mọi thứ sẽ được gác lại. Mọi người về nhà dành thời gian cho bản thân và gia đình. Mình bắt đầu ở đây với vai trò thực tập sinh sau khi lấy bằng thạc sĩ. Có bằng thạc sĩ luật nhưng tiếng Đức thì không biết một chữ nào. Từ một thực tập sinh cho đến ngày hôm nay mình đã phải tự cố gắng rất là nhiều điều. Vì thế nên mình muốn ghi lại cuộc sống hàng ngày của mình ở Đức để các bạn có thêm động lực cũng đi du học Đức và làm việc ở Đức giống như mình. Have you seen the location? Yeah, I have seen. I haven't been there yet, to be honest. Yeah. But I've seen many posts on Instagram, like these random people who got interviewed on the streets of Frankfurt. What's their favorite bar? What's their favorite really? coffee shop? Blah blah. And so many were mentioning Gaia. So yeah, I'm curious. Oh, I I'm saw the intrigued. pictures. But yeah. Yeah. Mình bắt đầu nghỉ trưa từ 12 giờ đến 1 giờ chiều và nghỉ trong vòng 1 tiếng. Người Việt tiết kiệm nên mang cơm đi làm và hâm nóng ăn buổi trưa. Ngày thường thì mình ăn trưa cùng với các bạn đồng nghiệp hoặc các anh chị bên phòng tài chính. Nhưng hôm nay mình ăn một mình vì hầu hết các bạn thành viên trong team làm việc từ xa. Ngày xưa thì mình sợ ăn một mình cực bởi vì lo mọi người cười chê không có ai ăn cùng nên mới phải ăn một mình. Nhưng mà bây giờ mình lại thấy chuyện này rất là bình thường và là thời gian thảnh thơi duy nhất mà mình có thể có trong ngày nên mình rất là thích. Mỗi một ngày thì mình ghi xuống những công việc mình cần phải hoàn thành trong ngày hôm đó. Đây là một thói quen cực kỳ đơn giản nhưng mình tin vô cùng hữu ích đối với các bạn có nhiều đầu việc cần phải làm trong ngày. Hồi đầu của việc thực tập sinh thì mình vô cùng rối rắm, không biết phải bắt đầu làm việc gì trước hay không biết điều gì cần nên ưu tiên. Vì vậy nên sếp mình có gợi ý là mình chuẩn bị cái danh sách công việc mình cần phải làm trong ngày hôm đó, xong rồi đưa cho sếp để sếp kiểm tra công việc nào cần phải hoàn thành trước hoặc là hoàn thành trong vòng vài ngày tới. Thì sếp mình là người hiểu rõ nhất. Sau này mình đã biết hơn về công việc nên mình không cần phải hỏi lại sếp ở các cái khía cạnh như thế này. Trước đây mình nghĩ xin giúp đỡ nghĩa là dốt. Thực ra học cách nhờ giúp đỡ là bước thông minh nhất để phát triển tốt hơn mỗi ngày. Các bạn ơi, tự lập là tốt nhưng đừng ngại hỏi nha. You have to
It's nice to have. Ngày hôm nay làm việc không nhiều bởi vì mình sắp đi tiệc của công ty. Việc thì lúc nào cũng nhiều nhưng mà động lực thì không có, nên là thôi các bạn thông cảm nha, không có quay nhiều về văn phòng hôm nay nữa. Mình kể bạn nghe một chút về công việc của mình và những gì mình làm mỗi ngày nha. Hiện tại thì mình đang làm Senior Manager cho team Customs and Tax, nghĩa là quản lý về vấn đề xuất nhập khẩu, hải quan và thuế. Thật ra hầu hết những gì mình đang làm bây giờ đều không được dạy ở trường. Bằng thạc sĩ luật thì chỉ cho mình nền tảng, còn kinh nghiệm thực tế thì phải học liên tục trong công việc. Hồi đầu bởi vì không biết về pháp luật Đức nên mình phải học thêm rất nhiều. Hầu như cuối tuần nào cũng phải đọc thêm sách hoặc là đi nghe giảng. Mình không có quá thông minh hay cuộc sống của mình cũng không hào nhoáng, nhưng mà mình đã cố gắng rất nhiều để trở nên hiểu biết hơn và hạnh phúc hơn. Mình biết là ai trong chúng ta cũng đang cố gắng hết mình. Chỉ cần vượt qua mỗi ngày đã là một thành công rồi, nên mình muốn nói là bọn mình đang làm rất là tốt. Mong mọi người hãy tự động viên an ủi bản thân nhiều hơn nha. Người Đức làm việc thì cứng nhắc nhưng mà mình nghĩ party của họ thì không nhàm chán quá đâu. Buồn cười là có những đồng nghiệp bình thường rất là nghiêm túc nhưng mà đến lúc tiệc tùng thì đúng là quẩy hết cỡ luôn mọi người ạ. Đúng là không thể trông mặt mà bắt hình dong được đúng không mọi người? Tụi mình đang lái xe ra ngoài Frankfurt để đi cắm trại cùng với bố mẹ Mickey. Mùa hè Đức đẹp đúng không mọi người? Cùng mình đi cắm trại vào cuối tuần này nha. Mẹ Mickey đón bọn mình ở cổng và bây giờ bọn mình đang đi vào khu cắm trại, bởi vì khu cắm trại này là tư nhân nên mình không dám quay phim nhiều. Nhưng mà mình khá là bất ngờ bởi vì khu cắm trại có đầy đủ mọi thứ lắm mọi người ạ. Có điện, nước, thức ăn đầy đủ. Và trên hết thì view đẹp khỏi bàn luôn. Trong lúc bọn mình đi ăn kem thì bố của Mickey ở nhà chuẩn bị bữa tối. Hôm nay bọn mình ăn món sườn nướng spare ribs kiểu Mỹ. Bonus nhân vật Bonnie làm phụ bếp nha. Jawohl. Okay. Bis dann. Doch. Wer ist mal rausgegangen von? Ja, bitte. 2,58. Wow. Und die kommt in die Kranken. Vì là chủ nhật nên không phải ở khu vực nào cũng bán bánh mì nên bọn mình cần phải đi xa một chút để đi mua bánh mì cho bữa sáng. Thời tiết hôm nay đúng là quá thích hợp để nghỉ ngơi phải không mọi người? Ở đây có vườn nho ở trên núi, đẹp nhỉ? Oh, das ist một vài quan sát của mình về cắm trại và người Đức. Thật ra mình từng nghĩ người Đức thích sống khép kín, cắm trại như kiểu là cách họ tránh xa mọi người, tránh xa xã hội ấy. Nhưng mà ở đây thì mình nhìn thấy hoàn toàn khác. Cắm trại ở trong những cái chiếc van, xe van nhỏ như thế này giúp họ hiểu nhau hơn, bởi vì họ sống cạnh nhau, chia sẻ, giúp đỡ lẫn nhau như là một cộng đồng nhỏ mà. Ban đầu mình thấy người Đức thì hơi khó tiếp cận, nhưng mà họ thực ra rất là tốt bụng. Lòng tốt của họ thể hiện qua những món ăn mà họ chia sẻ với người khác hay là những lời chào hỏi mỗi ngày. Mọi người chỉ cần mở lòng để đón nhận thôi. Vậy nên nếu bạn là người nước ngoài đang ở đây và thấy cô đơn thì đừng lo, bạn không phải là bị người Đức từ chối hay là không muốn làm bạn đâu, chỉ là họ đang chào đón từ từ bạn thôi.
Các bạn có tìm được cách kết nối với người Đức như thế nào không? Chia sẻ trải nghiệm của bạn nhé. Mình cứ nghĩ thời tiết chỉ thất thường vào tháng 4, không ngờ tháng 7 ở Đức cũng mưa bất chợt. Chắc phải học cách thích nghi tốt hơn thôi mọi người ạ. Hôm nay mình lên văn phòng bởi vì đồng nghiệp mình đều có mặt đầy đủ. Và buổi tối mình cũng có hẹn cùng với các bạn đi ăn tối. Buổi sáng, tụi mình thường đi uống cà phê để bắt đầu ngày mới. Đây là cách người Đức social và chia sẻ một vài câu chuyện. Không biết trải nghiệm của mọi người như thế nào, nhưng đối với mình đây là thời gian bọn mình nói chuyện nhiều nhất trong ngày rồi. Hình như đây cũng là ranh giới người Đức đặt ra để thể hiện rõ sự cân bằng giữa công việc và cuộc sống riêng tư. More like, yeah, mix. Like, I don't know, I'm not set. I don't feel such Gần đây mình có order một số thực phẩm chức năng, vì vậy các bạn cùng mình unbox nha. Mọi người có thắc mắc vì sao bọn mình lại nói về chủ đề sức khỏe không? Thật ra vì sau tuổi 25 mình thấy cơ thể có một sự thay đổi rất là lớn. Tự nhiên thấy xương khớp đau nhức mỗi khi ngồi lâu hoặc là thức khuya. Nghe thì như bà già phải không? Nhưng mà từ đó mình mới nhận ra phải chăm sóc bản thân nhiều hơn. Mình thấy mình bị ảnh hưởng khá nhiều từ văn hóa ở Đức. Mọi người ở đây rất coi trọng sức khỏe, thế nên mình cũng đi tập khám sức khỏe định kỳ, uống thực phẩm chức năng, rồi đi tập gym hoặc siêng thì đi bộ mỗi ngày. Một điều mình nhận ra khi sống ở đây là văn hóa ở Đức rất khác với văn hóa Việt Nam. Người Việt mình từ ba mẹ đến ông bà đều có xu hướng lo cho người khác trước, dành dụm tiền bạc cho con cháu mà quên đi bản thân. Họ làm lụng vất vả cả đời, ít khi dành tiền để đi du lịch, kiểm tra sức khỏe hay mua sắm cho riêng mình. Người Đức thì ngược lại, họ rất coi trọng cá nhân và việc chăm sóc bản thân. Không phải là người Việt sống như vậy là xấu, nhưng khi mình nhìn mẹ mình, nhìn bà ngoại mình bây giờ, thấy những vấn đề về sức khỏe của họ, mình chỉ ước hồi trẻ họ đã có nhiều tiền hơn để mua những thứ tốt cho bản thân. Ước gì họ đã sống cho bản thân nhiều hơn một chút, để giờ họ khỏe hơn nhiều rồi. Đó là lý do lớn vì sao mình thật sự thay đổi khi sống ở đây. Mình muốn học cách chăm sóc bản thân thật tốt ngay từ bây giờ, để sau này mình có thể là một điểm tựa vững chắc cho gia đình. Sức khỏe là quan trọng nhất, đặc biệt khi mình sống xa nhà. Mình mong những thói quen tốt thế này cũng sẽ có ảnh hưởng tích cực đến mọi người nha. Don't know what to do.